nào chúng ta ai cũng từng làm điều này đúng không? Vo gạo nấu cơm xong, tiện tay là đổ luôn cái thau nước đục ngầu đó vào gốc cây. Cứ nghĩ là phân bón miễn phí mà, tốt cho cây lắm đây. Nhưng mà có bao giờ mình thấy lạ không? Tại sao cái hành động mà mình nghĩ là tốt đẹp như vậy cuối cùng lại mang đến một kết quả nó trớ trêu đến thế? Đấy, cây chẳng những không xanh tốt lên mà còn vàng lá, rồi cứ lụi dần đi. Mình thì cứ đinh ninh là đang cho cây uống thuốc bổ, một loại phân hữu cơ xịn sỏ. Nhưng không, sự thật là chúng ta đang vô tình đổ cả một bữa tiệc độc hại xuống gốc cây. Một bữa tiệc chưa hề qua xử lý, khiến cho bộ rễ của cây bị ngạt thở, rồi chết dần chết mòn. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc trần cái sự thật hóa sinh đằng sau cái thất bại mà ai cũng từng gặp này. Đây, nhìn vào cái bảng này là thấy nó phũ phàng như thế nào. Bên trái là kỳ vọng của chúng ta, cây xanh mơn mởn, đất tơi xốp giàu dinh dưỡng, nghe tuyệt vời nhỉ. Nhưng mà thực tế thì sao? Đất thì đóng một lớp ván cứng ngắc, mốc meo trắng xóa, rồi thì kiến, đủ thứ côn trùng nó bu đầy gốc, và kết cục cuối cùng là gì? Cây vàng lá, thối rễ và chết. Đây, chính xác là cái vấn đề cốt lõi mà hôm nay chúng ta sẽ giải quyết một cách triệt để. Ok, vậy thì chúng ta vào ngay phần đầu tiên, cái sai lầm chết người. Vậy rốt cuộc thì có cái gì trong cái thứ nước vo gạo tưởng như vô hại đó mà lại gây ra hậu quả nghiêm trọng đến thế? Thủ phạm chính, kẻ thù giấu mặt của chúng ta, chính là tinh bột. Cứ tưởng tượng thế này cho dễ hiểu nhé. Bộ rễ của cây nó giống như một cái ống hút siêu nhỏ. Nó chỉ hút được nước và cái chất dinh dưỡng đã hòa tan, bé tí ti thôi. Mà cái hạt tinh bột trong nước vo gạo ấy, nó lại to vật vã. Nó giống như mình cố gắng dùng cái ống hút trà sữa để hút một viên sỏi vậy. Hút được không? Chắc chắn là không rồi. Cây nó cũng thế, nó hoàn toàn bất lực. Và khi cây không ăn được tinh bột, thì một chuỗi domino thảm họa sẽ bắt đầu. Thứ nhất, tinh bột thô trở thành mồi ngon cho nấm mốc, cho kiến và đủ loại côn trùng kéo đến. Thứ hai, các vi sinh vật có hại bắt đầu phân hủy cái đống tinh bột đó. Quá trình này nó tỏa nhiệt và nó thực sự luộc chín những cái lồng hút mỏng manh của rễ cây. Chưa hết đâu, nước bốc hơi đi để lại cặn tinh bột, tạo thành một lớp màng cứng như bê tông trên mặt đất, bít hết không khí. Và một môi trường yếm khí, thiếu oxy như vậy, chính là thiên đường cho hai loại nấm khét tiếng gây thối rễ là Phytophthora và Pedium bùng phát. Nói tóm lại là gì? Bằng một hành động rất vô tư, chúng ta đang tự tay bóp nghẹt hệ hô hấp của cây trồng và còn dọn sẵn một mâm cỗ thịnh soạn cho mầm bệnh tấn công nữa. Nghe đáng sợ đúng không? Nhưng đừng vội hoang mang. Luôn có một giải pháp dựa trên khoa học cực kỳ hiệu quả để đảo ngược tình thế này. Và bây giờ là phần hấp dẫn nhất đây. Chúng ta sẽ cùng nhau đến với phần 2 để học cách biến thuốc độc thành thần dược với công thức huyết thanh lợi khuẩn LAB. LAB là viết tắt của vi khuẩn axit lactic đã. Và chìa khóa của phương pháp này nằm ở hai từ thôi, tiêu hóa hộ. Rất đơn giản. Vì cây nó không tự ăn được tinh bột, nên chúng ta sẽ tuyển mộ một đội quân vi sinh vật tinh nhuệ để làm việc đó giúp nó. Một đội quân sẽ nhai và chế biến sẵn thức ăn cho cây. Và đội quân đó không ai khác, chính là vi khuẩn axit lactic hay LAB. Đây là những lợi khuẩn cực kỳ tuyệt vời, có sẵn ngay trong không khí quanh ta và có rất nhiều trong sữa. Và đây là công thức 4 bước mà ai cũng có thể làm được tại nhà. Bước 1. Thu thập. Mình chỉ cần ủ nước vo gạo trong một cái lọ, đậy miếng vải mỏng lên, để ở góc tối khoảng 3 đến 7 ngày. Mục đích là để bắt những vi sinh vật bản địa có sẵn trong không khí. Bước 2. Chọn lọc. Sau vài ngày, mình sẽ lấy cái phần nước trong ở giữa, pha với sữa tươi theo tỷ lệ 1 phần nước, 10 phần sữa. Tại sao lại là sữa? Vì sữa là món ăn khoái khẩu của đám lợi khuẩn láp. Cho chúng ăn sữa, chúng sẽ sinh sôi bùng nổ, áp đảo hoàn toàn các vi khuẩn có hại. Bước 3. Thu hoạch. Khoảng 1 tuần sau, hỗn hợp sẽ tắt lớp. Mình vớt bỏ cái lớp ván sữa ở trên và thu lấy cái phần nước màu vàng trong ở bên dưới. Đó chính là huyết thanh láp quý giá của chúng ta. Và cuối cùng, bước 4. Bảo quản. Mình pha cái huyết thanh này với đường đen hoặc rỉ mật, tỷ lệ 1:1. Đường sẽ đưa đám vi khuẩn này vào trạng thái ngủ đông, giúp mình có một kho chiến binh dự trữ, dùng được cả năm trời. Vậy thì cái thứ nước vàng vàng tự làm từ phế phẩm nhà bếp này, nó có sức mạnh ghê gớm đến mức nào? Nào, chúng ta hãy cùng đến với phần 3, sức mạnh cải tạo đất. Nó có tới 3 siêu năng lực đáng kinh ngạc. Một là tái tạo đất. Đám lợi khuẩn LAB này, nó tiết ra một chất keo sinh học. Nó kết dính các hạt đất rời rạc lại, tạo ra một cấu trúc đất tơi xốp, thoáng khí y như một miếng bọt biển vậy. 2. Nó là một sát thủ diệt nấm. Vách tế bào của nấm thối rễ được làm từ cellulose, đúng không? Thì LAB nó tiết ra một loại enzyme có thể ăn mòn và phá hủy chính cái bức tường thành đó. Và 3. Mở khóa dinh dưỡng.
Axit lactic mà nó tạo ra có khả năng bẻ gãy các liên kết hóa học, giải phóng lượng phosphor khổng lồ đang bị nhốt trong đất, biến nó thành dạng mà cây có thể húp ngay lập tức. Và tất cả những điều tuyệt vời đó dẫn đến cái gì? Đây, chính là con số này đây. Chúng ta sẽ tiết kiệm được hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu đồng tiền mua thuốc trị nấm và phân lân hóa học, chỉ bằng nước vo gạo và một ít sữa tươi. Đây là một lợi ích kinh tế khổng lồ, không thể đùa được. Tuy nhiên, sức mạnh càng lớn thì trách nhiệm càng cao. Để không vô tình biến thần dược trở lại thành thuốc độc, chúng ta bắt buộc phải tuân thủ những quy tắc vàng trong phần 4 này. Và đây, quy tắc số 1, quy tắc quan trọng nhất, phải khắc cốt ghi tâm. Tuyệt đối không tưới nguyên chất. Nhắc lại nha, tuyệt đối không. Cái huyết thanh lá Fram này nó cực kỳ đậm đặc và có tính axit rất cao. Nếu mà tưới thẳng vào gốc ấy, nó còn tệ hơn cả tưới nước vo gạo tươi ấy, nó sẽ đốt cháy bộ rễ ngay lập tức. Và đây là 3 điều cấm kỵ cần phải nhớ. Thứ nhất, nồng độ. Luôn luôn phải pha loãng. Tỷ lệ vàng là 1/1000, tức là 1 ml cho 1 lít nước để xịt lá, hoặc 1/500, tức là 1 ml cho nửa lít nước để tưới gốc. Thứ hai, nguồn nước. Tuyệt đối không dùng nước máy trực tiếp vì clo trong nước máy sẽ giết sạch đội quân lợi khuẩn của mình. Phải làm sao? Cứ múc nước ra xô, để qua một ngày cho clo nó tự bay hơi hết rồi mới pha. Và thứ ba, loại cây. Cái này rất tốt cho những cây ưa chua như là hoa hồng, trà, cà phê, nhưng mà phải hạn chế với những cây ưa kiềm như là xương rồng hay sand đá nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với phần cuối cùng. Đây là lúc chúng ta nâng tầm câu chuyện từ một mẹo làm vườn đơn thuần trở thành một triết lý thật sự. Phần 5, trở thành bếp trưởng của đất. Thông điệp cốt lõi nó chỉ đơn giản thế này thôi. Ngừng chống lại tự nhiên. Thay vào đó, hãy mô phỏng tự nhiên. Thử nghĩ mà xem, trong một khu rừng nguyên sinh, có ai đi bón phân hay phun thuốc đâu. Lá cây rụng xuống, vi sinh vật phân giải nó, trả lại dinh dưỡng cho đất. Nó là một vòng tuần hoàn hoàn hảo. Chúng ta chỉ cần học cách bắt chước cái quy trình đó thôi. Vậy nên, đã đến lúc chúng ta thay đổi tư duy của mình. Mình không còn là một người làm vườn, một người nông dân đơn thuần nữa, mà hãy trở thành một người quản lý thông minh, trở thành một bếp trưởng về đất thực thụ, một người hiểu rõ từng gia vị vi sinh, biết cách phối trộn, điều khiển chúng để nấu nên một mảnh đất màu mỡ, khỏe mạnh và tràn đầy sức sống. Vậy thì một câu hỏi cuối cùng thôi. Ngay chiều nay, khi vo gạo để nấu bữa cơm cho gia đình, mình có giữ lại cái phần nước đó không? Giữ lại để bắt đầu khởi động cái lò phản ứng sinh học đầu tiên ngay tại nhà và tự tay tạo ra phép màu cho chính khu vườn của mình.